bạn thân mến, xin mời các bạn nghe buổi đọc truyện đêm khuya của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Truyện ngắn mang tên Miền Ký ức. Cô Tư sống rất khép kín. Người mới dọn đến khu này chỉ biết rằng có người phụ nữ sống một mình trong căn hộ 12 dãy nhà khu B1. Nhà cô Tư vẫn còn giữ những nét rất riêng của Sài Gòn ngày đó. Trên chiếc bàn nhỏ kê gọn cùng tông với bộ bàn ghế đã lên nước là chiếc máy cassette cùng những cuốn băng cũ chồng chất lên nhau. Cô Tư ngồi đối diện chiếc bàn. Cô nhón lấy một cuốn băng, bỏ vào máy rồi cho chạy. Một đoạn nhạc tình ca xưa xen lẫn cái tiếng rì rì rẹt rẹt của dây băng cũ chiếm trọn không gian của ngôi nhà nhỏ. Lòng thật bình yên mà sao buồn thế, giật mình nhìn tôi ngồi hát bao giờ. Mẹ ơi! Bỗng có tiếng con nít chen ngang. Thoáng nghe thấy tiếng đứa trẻ. Cô Tư dừng ngay cuộn băng rồi nhấn nút tua lại một cách cẩn thận. Giật mình nhìn tôi ngồi hát bao giờ. Mẹ ơi! 2 lần, rồi 3 lần. Được một lúc, cô lấy băng ra, kéo một đoạn ngắn từ vòng dây băng bên trong vỏ chứa. Một tay giữ lấy dây băng, một tay cô cắt rời một đoạn ngắn, rồi ghi chép gì đó. 2001 1999. Từ thời trẻ, cô Tư đã có thói quen nghe radio, rồi thu lại từ loa những bài hát cô yêu thích, như một cách lưu giữ thủ công của những người thuộc thế hệ nghe nhạc qua đài như cô. Cũng bởi thế, những bài hát luôn xen lẫn những tiếng động xung quanh, nhiều nhất là từ cái nhà hàng xóm đối diện. Cô Tư lúc này chăm chú ngồi nghe thật kỹ từng đoạn, tua đi tua lại những giọng nói chen ngang, rồi hì hụi cắt, dán. Nghe nhạc không? Tôi xin tiền điện đi. Hai đêm đỏ. Mày trễ vậy, Đêm không biết đến mấy giờ rồi không? Đêm mong manh. Không đi sợ con có mấy. Buồn kiếp đời lạnh lùng ánh sao rơi. Chẳng biết cô Tư dự tính gì. Một lúc sau, lại thấy cô tiếp tục cặm cụi dán nối lại những mẫu băng rời rạc ấy, cuộn vào trục quay, lắp ráp lại tất cả theo đúng vị trí. Trên tay cô, giờ đây là cuộn băng chi chít những đoạn cắt rời và những mối nối. Cô bỏ cái băng cassette ấy vào máy và cho chạy. Tức thì, một loạt những đoạn âm thanh rời rạc, đi kèm những tiếng giật, kéo ồn ào, khó chịu phát ra khi lớp băng keo nghiến qua motor. Nghe như chuỗi những câu nói khác nhau, nhưng dường như là của cùng một người. Chắc tối nay con làm chỗ làm, tối là cứ sớm. Chắc mốt con nhờ ra ngoài cho tiền công việc quá. Đây là bạn gái con. Rồi mày cứ đi vào đi, con tự lo được. Cô Tư lúc này tựa hẳn vào thành ghế. Những câu thoại ngày càng rõ ràng hơn trong trí nhớ của cô. Mẹ con đi học mới về, không muốn ăn kem sao? Con ăn nhà chị Nhi trên chút nha. Cô như thấy lại mình thời son trẻ. Cô nhớ rất rõ cái ngày hôm đó. Dưới cái nắng gắt của Sài Gòn oi ả, cô ngồi ngay dưới khung cửa sổ quen thuộc, cố ngăn dòng nước mắt lăn dài trên má. Hôm ấy,
cũng là ngày cô vừa biết mình đã mất đi đứa con cô có với người cô yêu. Cùng lúc với hung tin, anh đã hy sinh, đi mãi không về. Cô Tư đã ở lại căn nhà đó, lưu giữ tình yêu của cô với anh và giữ mãi hình ảnh về đứa con không bao giờ chào đời. Trong những năm tháng quay quắt với bản năng làm mẹ, cô đã lấy câu chuyện của người phụ nữ nhà bên làm chính cuộc đời mình. Hy vọng trong một vài phút giây ngắn ngủi, cô được nghe tiếng mẹ ơi và nhìn thấy sự trưởng thành của con mình. Có một điều ai trong khu tập thể này cũng biết, ánh mắt cô Tư buồn lắm. Nhìn vào đôi mắt đó, không ai là không khỏi chạnh lòng. Các bạn thân mến, các bạn vừa nghe chương trình đọc truyện đêm khuya của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Xin tạm biệt các bạn.